Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tầm Mục vừa lên thuyền truy Vân thì đã gặp phải sự tấn công của trùng quân Tam Kỳ Bảo. Một đám bộ vàng chóe bay tới, Tầm Mục lập tức múa kiếm phát tà dương, nguyên khí bùng nổ thành mặt trời kiếm khí. Thế vậy, chủ thuyền khen, kiếm pháp tốt, nhưng đó mới là khai vị. Một trùng chiếu kinh khủng hơn ập tới, dẫn đầu là một nữ tướng. Tầm Mục vừa thấy căng thì ông chủ thuyền trung niên cười hì hì, lôi ra hồ lô lửa, thả ra con phượng hoàng lửa 9 đầu, khe lửa đốt trụi vô số bọ và lính. Chưa hết, ông ta quay hồ lô, hút toàn bộ trùng chiều vào trong, rồi bắt ấn luyện hóa thành tro. Tầm Mục lóa mắt thốt lên, cao thủ, ít nhất là cảnh giới thất tinh. Chứng kiến một màn này, nữ tướng Tam Kỳ Bảo nhìn chăm chăm chủ thuyền, mặt biến sắc nói, ngươi là hỏa phỉ Phạm Vân Tiêu. Vừa nghe tên này, toàn bộ hành khách, kể cả quan chức sợ vãi linh hồn, tất cả triệu vũ khí vào chủ thuyền. Hóa ra, ông chủ hiền lành này chính là đại thủ phỉ khét tiếng, bị đạo môn trục xuất vì lòng dạ xấu xa và bị triều đình truy nã. Thấy đối phương không phủ nhận, nữ tướng Tam Kỳ Bảo cảm giác khó nhằn nên đành rút lui. Sau khi kẻ địch bỏ đi, chủ thuyền quay sang kết thân với Tầm Mục. Lúc bấy giờ, Tầm Mục nghi vấn hỏi, có phải sư huynh bị đạo môn đuổi xong liền đi làm thủ phỉ không? Phạm Vân Tiêu vỗ đùi, chuẩn, lão già đó nhìn thấu tương lai của ta. Đang chém gió thì lò luyện đan của thuyền bị phá, thì ra nữ tướng Tam Kỳ Bảo đã lén nhét bọ vào phá hỏng khiến lò nổ tung. Tình thế nguy cấp, Phạm Vân Tiêu gào lên, bỏ thuyền. Thế nhưng Tầm Mục ngăn lại, hắn tự tin nói, ta biết luyện khí, để ta xem. Con thuyền bắt đầu rơi tự do, Phạm Vân Tiêu phải bay ra, dùng phượng hoàng lửa đỡ cả con thuyền, gồng đến mặt đỏ tía tai. Trong khoang, Tầm Mục dùng chút tức nguyên khí và huyền vũ nguyên khí đúc lại một cái lò luyện đan hoàn toàn mới. Ngay lúc Phạm Vân Tiêu sắp tèo, động cơ gầm lên, con thuyền không chỉ bay lại mà còn vút một phát, tốc độ tăng vọt, nhanh gấp 3 đến 5 lần, phá vỡ cả tường âm thanh. Nhờ tốc độ này, con thuyền 8 ngày đường bay chỉ mất hơn 1 ngày là tới kinh thành. Vừa hạ cánh, quan chức định bắt Phạm Vân Tiêu, lão lại giơ giấy tờ. Hoàn lương rồi, có giấy phép đây. Trước khi Tầm Mục đi, Phạm Vân Tiêu kéo lại rủ dê. Theo ta làm ăn lớn đi. Tầm Mục từ chối. Thấy vậy, Phạm Vân Tiêu tặng hắn quyển Thái Huyền Toán Kinh mà gã thó được từ đạo môn. Đây là bí kíp để học 14 chiêu đạo kiếm. Thấy vậy, hai mắt Tầm Mục mắt sáng rực, hắn không khách khí mà lập tức nhận lấy. Sau đó, hắn trở về Thái Học viện, thấy con Long Kỳ Lân bị bỏ đói cả tháng trời vì Đại Tế Ti mới tưởng nó là tượng đá. Thấy thương hại nên hắn quyết định nhận nuôi Long Kỳ Lân. Đổi lại, mỗi ngày nó phải cho hắn một ít long tiên. Xếp kèo xong, Tầm Mục dẫn thú cưng đi ăn. Trên đường, họ thấy Hoàng tử Uyển đang náo loạn, thỉnh thoảng có người bị đánh bay. Lại gần mới biết, Thất công chúa vừa đi rèn luyện về, đang một mình khiêu chiến toàn bộ Hoàng tử Uyển. Linh Dục Tú thấy Tầm Mục thì vội reo lên, chăn bò, rồi hớn hở chạy ra. Nàng nói cho hắn biết tin, Đại Tế Ti mới không phải Bá Sơn mà chính là Cố Ly Noãn. Nói rồi, cô nàng định kéo Tầm Mục về phòng riêng thì nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư xuất hiện nói, đàn ông không được vào phòng con gái, qua phòng ta. Vị nhị hoàng tử này cảnh báo Tầm Mục về Cố Ly Noãn vì Tầm Mục thó mất cây thiếu bảo kiếm của lão. Bởi vậy, Linh Ngọc Thư ngỏ ý muốn làm trung gian hòa giải. Nghe xong, Tầm Mục cười khẩy đáp, quy củ của đại khư chúng ta là đồ lấy được thì không trả. Hơn nữa, Cố Ly Noãn là thầy của thái tử, ông ta nể mặt thế tử, sao lại nể mặt ngươi được? Ngươi không lo ông ta gây khó dễ cho ngươi à? Nhị hoàng tử nghe xong biến sắc, đành rút lui. Tầm Mục trở về, thấy Hồ Linh Nhi đang đi đòi nợ đám sĩ tử, bị Tầm Mục đánh bại, nhưng đám sĩ tử nói, giờ hắn là quan lục phẩm, ai dám đánh hắn nữa? Hồ Linh Nhi hoảng hốt kêu lên, công tử, nguồn thu nhập của chúng ta đứt rồi, không nuôi nổi con quái vật kia đâu. Tầm Mục trấn an, bảo Long Kỳ Lân nhổ một bình nước dãi rồi mang đến Thái Y Điện. Sau khi chốt kèo và ăn được một khoản chênh lệch kha khá, Tầm Mục vừa ra khỏi Thái Y Điện thì đụng độ kẻ thù. Cố Ly Noãn, tân Đại Tế Ti xuất hiện, lão gần giọng quát, khí dân đại khư, trả thiếu bảo kiếm đây. Tầm Mục lắc đầu, đồ ta lấy được bằng thực lực, xưa nay không trả. Cố Ly Noãn nổi sát khí muốn lao vào xé xác hắn. Ở phía đối diện, Tầm Mục bình tĩnh nói, ta là quan lục phẩm, ngươi đụng ta, hoàng đế sẽ xử tử cả nhà ngươi. Cố Ly Noãn cười lạnh, ta không cần tự ra tay. Ngay lúc đó, một giọng nói bá khí vang lên, ngươi không dám, ngươi đụng sư đệ ta xử lý cả nhà ngươi. Bà Sơn Tế Ti xuất hiện, Cố Ly Noãn cứng người, rồi cười ha hả, hóa thành ma khí bỏ chạy. Bà Sơn Tế Ti hóa đao khí đuổi theo, rõ ràng là muốn đánh nhau cho đội ngừa ngáy tay chân. Kế đến, Tầm Mục vừa về nhà đã thấy quốc sư Duyên Khang đang đứng trong sân nhà hắn. Quốc sư bình thản nói, sáu chủ Thiên Thánh giáo lại là tiến sĩ của ta, thú vị. Lão đã biết thân phận của Tầm Mục, quốc sư hỏi, ngươi không sợ ta trừ khử ngươi sao? Tầm Mục tự tin đáp, không sợ, ngươi lấy mạng ta, Thiên Thánh giáo tất phản. Hít vào một hơi thật sâu, hắn nói thẳng, lý tưởng của giáo ta và của ngài giống nhau, Duyên Khang quốc chính là một Thiên Thánh giáo mở rộng, chúng ta chỉ phản khi ngài phản bội lý tưởng đó. Quốc sư bị ấn tượng mạnh với câu trả lời này, lão thừa nhận vốn định khống chế Tầm Mục, nhưng giờ đã bỏ ý định đó. Lão nói, lưu lại Thiên Ma giáo chính là lưu lại một thanh kiếm treo trên đầu ta, nếu ta vi phạm lý tưởng của các ngươi, ta chờ ngươi tới lấy mạng ta. Tầm Mục nghe mà lạnh gáy, hắn thầm nghĩ, lão già này không phải người, chỉ sống vì lý tưởng. Quốc sư rời đi, nói với thuộc hạ, tên nhóc đó rất giống ta, nhìn hắn làm ta khó chịu, chỉ muốn lấy mạng hắn, ta ghét soi gương. Đến đây thì cũng hết tập 58 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.